Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Mãi ấm gia đình yêu thiêng liêng, nhạc sinh thành mãi trong tim. Hãy tin con mà từ nay con bình yên. Quyền Linh nồng nhiệt chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Mall thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ 30 thứ Tư hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Mỗi lần đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt là một cảm xúc dâng trào, một cảm xúc khác biệt quý vị. Thật ra ngày hôm nay Quyền Linh cũng chưa biết hoàn cảnh của ba gia đình thế nào, nhưng mà Quyền Linh tin rằng với những sự nỗ lực cố gắng của các gia đình cùng với sự nỗ lực của hai nghệ sĩ, chúng ta sẽ làm nên một điều kỳ diệu nào đó. Bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ hai nghệ sĩ trong ngày hôm nay, đó là MC Thanh Thảo và Hoàng Rapper. Em chào anh. Xin chào quý vị khán giả. Hai bạn đồng nghiệp của tôi ở đây không biết giới thiệu ca sĩ hay là kịch sĩ hay nghệ sĩ. Anh ơi, rap sĩ. Rap sĩ đúng không? À, trời. Đây là người bạn đồng nghiệp của tôi thưa quý vị. Một thời gian rất là lâu chúng tôi đã cùng đồng hành trong rất nhiều chương trình. Đó là những chương trình cũng mang tính chất về thiện nguyện xã hội và hướng đến với những hoàn cảnh khó khăn. Chính xác là như vậy. Và ngày hôm nay Thanh Thảo gặp lại Quyền Linh trong một chương trình thì Quyền Linh cũng rất là vui. Hôm nay chúng ta lại với một tâm thế khác. Dạ. Chứ không phải là một MC nữa, mà chúng ta sẽ là một người chơi hỗ trợ. Thì Thanh Thảo sẽ nói những gì để động viên tinh thần của cả ba gia đình ngày hôm nay? Bản thân Thảo thì cũng đã có cơ hội được tiếp xúc với rất là nhiều gia đình có hoàn cảnh khó khăn trong suốt hơn 10 năm làm những chương trình thiện nguyện xã hội. Cho nên việc mà có thể chia sẻ và trải lòng với các gia đình thì không quá khó khăn đối với Thảo. Tuy nhiên ngày hôm nay thì phải kết hợp với một người bạn, một người em của mình, đó là Hoàng Rapper. Mà không biết là hai chị em có hiểu nhau không, hay là cũng hiểu nhưng mà hiểu lầm, thì không biết là cái số điểm mình mang lại cho các gia đình sẽ như thế nào. Thôi thì hai chị em mình phải hết sức cố gắng. Ngày hôm nay tôi hy vọng rằng hai bạn sẽ cố gắng hết sức mình nha. Không phải là MC nha, mà là người chơi luôn nha. Hôm nay Mái ấm gia đình Việt, tụi em là người chơi thứ thiệt. Anh cứ yên tâm đi. Yo, yeah, vô. come on baby. Đây, bây giờ rapper Thanh Thảo nè. Rapper Thanh Thảo nè. Đó. Ủa kỳ vậy ta? Thôi bây giờ vậy đi, bình thường là mọi người nghe Hoàng Rapper đọc rap rồi đúng không ạ? Bây giờ hôm nay mình thử đi nha. Rap đúng không? Rap đúng rồi. Xung quanh mình có cái gì ạ? Mái ấm gia đình Việt, tên Hoa Sen, ống nhựa Hoa Sen dẫn nguồn hạnh phúc. Come on. 3, 2, 1, yo, come on. Ngày mới vừa bắt đầu mình đã chơi Mái ấm gia đình Việt với sự tài trợ của Tôn Hoa Sen và đặc biệt là ống nhựa Hoa Sen với slogan dẫn nguồn hạnh phúc. Come on. Chúng ta mở đầu bằng một cái niềm vui nho nhỏ quý vị. Tôi nghĩ rằng mỗi buổi sáng hay là mỗi lần mà chúng ta bước ra đường, chúng ta cần có những niềm vui như thế để nó tạo nên những cái nguồn hạnh phúc để chúng ta có thể có thêm nhiều năng lượng hơn nữa. Còn bây giờ Quyền Linh mời Thanh Thảo và Hoàng Rapper sẽ đến với hoàn cảnh ba gia đình ngày hôm nay. Hoàn cảnh họ ra sao? Mời quý vị đến với gia đình đầu tiên. Con tên Linh Thị Bình Hương, 14 tuổi, học lớp 8A2, trường trung học cơ sở Tân Quế. Gia đình con có 4 người, hiện con đang sống với bà ngoại và hai em của con. Bé Phú 9 tuổi thì hiện đang học lớp 3. Bé Quý đang 8 tuổi thì hiện đang học lớp 2. Chồng tôi giờ đang sống ở tại thành phố Hồ Chí Minh. Mang vé số từng lễ thì cũng gửi về 300-400-500 gì cho bà cháu còn sống. Lúc trước tôi có đi bán cái số phụ với chồng tôi kiếm cái tiền. Giờ tôi đi khám bệnh quá, bệnh nhiều quá, giờ chồng tôi kêu ở nhà ông phụ mấy đứa nhỏ rồi không cho đi bán nữa. Ba mấy đứa thì mẹ nó thì ba nó bỏ đi, hồi nó còn nhỏ mấy tháng. Mẹ bé Hương mắc bệnh đuôi quýt tháng 7 năm 2021. Tết kiểu con đợi mẹ về, con chạy ra ôm mẹ. Tết năm nào cũng vậy hết trơn. Mà Tết năm này không có mẹ. Bây giờ con không thấy mẹ nữa thì con cũng buồn, với kiểu không có ai lo con hết. Mỗi lần tới đây mình vô nhà con mình, giờ tới đây không có con mình cũng khóc. Cái Tết này thấy cái con cháu nó về ù, con mình mất tiêu, con mình đi đau khổ.
Bỏ nhau, ông này ông nói thôi đi, giờ con mình nó bỏ mình đi vậy thôi, ông công hoài. Thấy con cáo người ta diều ù, con mình không có. Mà về tới nhà, qua người ta nó về tới nhà là ôm mẹ ông trục cúc vàng của mẹ nè, cúc vàng của con, mẹ là cúc vàng của con. Nó. Hai bé nó buồn, nó ôm bà ngoại nó khóc. Buồn xong có kêu khuyên hai đứa nhỏ là nín đi, nữa ngoại nuôi. Mẹ bé hơn khi còn sống á, chăm làm á, đi làm thành phố là gửi tiền về nuôi ba đứa. Ông ngoại bà ngoại nó cũng lớn tuổi rồi, ở nhà cái ba chăm con nó không à. Thật ra khi bị dịch rồi nó chết nãy thì ông ngoại bà ngoại nó ở đây cuộc sống thì cũng khó khăn dữ lắm, bởi vì không có đất. Ông ngoại nó thì đi bán vé số ở thành phố á. Giờ chồng của tôi á, mà cũng gần 60 tuổi giờ lậu bán vé số vậy đó, rồi thấy cũng xót. Mà về hoàn cảnh biết sao giờ, ước thì cái số tiền mà tôi nuôi heo nội phụ với chồng tôi để kiếm thu nhập lo cho mấy đứa này. Ông ngoại bán vé số thì anh có một mình nên lo một mình. Con cũng kiểu rất lo lắng ông ngoại. Con rất thương ông bà ngoại và mong muốn là con sẽ cố gắng học thật giỏi cho ông bà ngoại tự hào về con. Xin chào gia đình cô chú, chào các con. Thật ra một gia đình có đầy đủ cha mẹ lo cho ba đứa nhỏ đã khó rồi. Bây giờ không thấy ba ở đâu, mẹ mất rồi. Ông bà thì cũng lớn tuổi, thật sự là khó khăn. Ba của ba đứa nhỏ ở đâu hả gì? Bỏ thằng này đi dứt 3 tháng tới giờ mẹ nó nuôi đó. Ra dịch bệnh mà cũng gắng làm, nó có tiền nó nuôi con. Ra mới mà chết. Tôi thấy những giọt nước mắt đã lăn trên má của Thanh Thảo rồi. Bạn đang cảm nhận điều gì? Nhìn những giọt nước mắt của bé thì cái điều mà làm em cảm thấy đồng cảm nhất đó là các con cũng trạc tuổi con của em. Bé trai cũng 8 tuổi và bé lớn của em cũng bắt đầu bước vào tuổi 14. Ông bà ngoại á, đây là một cái điểm tựa duy nhất khi mà ba thì không có, mẹ thì mất rồi, cho nên vai trò của ông bà ngoại dù là tuổi già sức yếu nhưng mà chắc chắn là rất là lo lắng, bởi vì không biết là đứa cháu 8 tuổi của mình lo được thêm được bao nhiêu năm. Và với cái công việc bấp bênh theo kiểu là bán vé số thì gồng gánh được tiền học của mấy đứa nhỏ cũng là một chuyện khó khăn. Chuyện ăn uống hàng ngày cũng phải luôn nhờ sự hỗ trợ của bà con xung quanh nữa. Hoàng rapper, Dạ. bạn cũng còn lo ba đứa nhỏ như vậy, vất vả không bạn? Chắc chắn là bất cứ một gia đình nào cũng vậy, đặc biệt là gia đình đông con. Nhưng một khi các con bị thiệt thòi, thiếu thốn thì đó là cái sự kém may mắn mà không ai mong muốn cả. Và trách nhiệm sẽ thuộc về người lớn. Bên cạnh đó sẽ là trách nhiệm của các con nữa. Các con ơi, ngày hôm nay hãy biến áp lực đó thành động lực. Các con chính là tương lai của cả gia đình. Và hy vọng là sau này ông bà sẽ nhờ các con nhiều lắm. Chúng ta không vì hoàn cảnh mà gục ngã. Chỉ có bản thân mình tự làm mình thất bại mà thôi. Cảm ơn Hoàng rapper về chia sẻ đó. Sao con lại khóc? Con nhớ mẹ. Con nhớ mẹ hả? Mỗi lần con nhớ mẹ thì con làm gì hả con? Cúng mẹ. Con ơi, có bao giờ con nằm mơ thấy mẹ mình chưa? Rồi. Nằm mơ thấy mẹ hả? Mẹ về nói gì với con, làm gì với con? Gắng học giỏi. Ráng học giỏi hả? Con có tưởng tượng thấy ba mình chưa?
Chưa. Chưa hả? Con không hình dung ba mình thế nào luôn hả? Con thương mẹ con. Thương mẹ con hả? Thương mẹ hơn. Con gái, mỗi lần em con nhớ mẹ, em con khóc vậy thì con hay nói gì với em con, động viên tinh thần em con thế nào? Con nói là cố gắng học giỏi đi để nữa mẹ trên trời mẹ thấy, để mẹ vui. Con trai nè. Dạ. Con đang học lớp mấy? Hôm nay con học lớp 3. Con thấy em mình khóc nhớ mẹ vậy, con nhớ mẹ nhiều không? Nhớ. Mỗi lần em con nhớ mẹ khóc thì còn con nhớ mẹ con làm gì? Cúng mẹ. Trời đất ơi. Ông ngoại nè, mình bán vé số vậy mỗi một ngày mình được nhiêu tiền vậy? Bán một ngày thu nhập nó một ngày có được có trăm mấy. Trăm mấy hả? Rồi một tháng mình gửi về cho bà ngoại lên đây, rồi tiền ở đây ở đóng trọ này kia rồi đủ thứ hết hả? Ăn uống thì còn có các cái, ví dụ một tháng thì gửi về 700-800 hay 1 triệu. 700-800 triệu mà lo cho 3 đứa nhỏ vậy đâu có đủ đâu. Như mẹ nói vậy hoàn cảnh thì cũng phải chịu chứ cháu mình bỏ đâu giờ. Đúng phải rồi. Cháu mình không biết bỏ đâu hết trơn á. Thật ra một hoàn cảnh quá là bi đát luôn quý vị. Chúng ta vừa chia sẻ với gia đình đầu tiên. Tôi tin rằng quý vị cũng giống như chúng tôi, cũng cảm nhận những điều khó khăn đó, cũng rơi nước mắt như là Thanh Thảo cùng với Hoàng rapper. Và số tài khoản của gia đình ngày hôm nay đang hiện trên màn hình. Quý vị có thể chia sẻ những cái tin nhắn động viên tinh thần hoặc chia sẻ một chút gì đó với gia đình ngày hôm nay. Và tôi xin thông báo đây chỉ có tài khoản duy nhất. Cảm ơn quý vị. Một lần nữa thì xin chia sẻ với gia đình điều đó và mong rằng sau chương trình ngày hôm nay nó sẽ có một cánh cửa nào đó mở ra, nó kỳ diệu hơn nữa, nó sẽ góp sức để có thể giảm đi khó khăn của gia đình. Còn bây giờ Quỳnh Linh xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với hoàn cảnh gia đình thứ hai. Dạ, con tên là Lê Hiệu Cẩm Tú. Hôm nay con học lớp 9 và con học tại trường trung học cơ sở Mỹ Hạnh. Hiện nay gia đình con có 3 người và con đang sống với mẹ con và chị em sinh đôi của con là Tiên và con. Buổi sáng thì mẹ con dậy sớm, lo bò u rồi chuẩn bị đi bán, còn con với em con thì chuẩn bị đi học. Buổi trưa thì đi về xong thì hai chị em con phụ mẹ việc nhà, nấu cơm, rồi mẹ về nấu đồ ăn. Chiều mẹ con đi bán tiếp tới tối, rồi tối về rồi ăn cơm. Công việc của mẹ con hiện tại là bán trái cây và có nuôi thêm bò. Bình thường ở nhà con cũng có cho bò uống nước rồi dọn chuồng bò phụ mẹ. Tôi tên là Tần Thị Thắm, sinh năm 1981. Còn chồng thì mất nay cả 10 năm rồi. Ảnh thì bệnh gan. Từ lúc mà ảnh bệnh là phát ra bệnh là tới 4 tháng là ảnh mất. Thì cái lúc mà cũng yếu thì miệng nó cứng đơ thì cái là không có nói được gì hết á. Dạ, nhiều lúc con cũng cảm thấy là con thua thiệt với bạn khi mà không có được tình cảm của cha. Nhưng mà con cũng rất là may mắn khi nhận được tình yêu thương của mẹ. Khi mà cha con mất chỉ còn mẹ thì mẹ chính là nguồn động lực lớn nhất của con để con cố gắng học tập. Hai đứa nhỏ cũng có hỏi tôi về ba nó, rồi tôi cũng khuyên nó đừng có buồn, số phận nó vậy rồi thì tụi con cũng đừng buồn, ráng cố gắng học hành. Thì cũng đôi khi cũng trách vậy, nó theo diện mấy để tôi chết thì chết trước không chết sau đỡ, nhưng mà nghĩ lại hai đứa nhỏ cũng phải ráng cố gắng. Con cũng có nói với mẹ là con nhớ ba. Mẹ con cũng động viên con, nếu mà bà còn cuộc sống, con muốn bà sống khỏe mạnh, sống cả đời với con, chung với mẹ, chung với em luôn. Một mình mẹ con nuôi con á, con thấy mệt cực lắm. Khi mình lớn lên, con muốn kiếm nhiều tiền để nuôi lại mẹ. Chị của con thì là một người
Là Hường hay rất là ít nói, nhưng mà chị lại rất là giàu tình cảm và rất là hay quan tâm đến con và mẹ. Mẹ con thì giống như một người rất mạnh mẽ, mẹ không có khóc trước mặt tụi con, mẹ không muốn làm cho tụi con lo lắng. Nhiều khi làm nhiều quá thì cũng về đau nhức hay chóng mặt, rồi huyết áp rồi nó cũng hay tăng. Nóc nhà của con nó bị nứt, khi mà bị nứt thì những trời mưa thì nó sẽ bị dột và Hường nó sẽ bị ướt ngập nhà. Con và mẹ với chị Hường dậy để dọn dẹp, và Hường thì mẹ sẽ bị mất ngủ. Con muốn có một số tiền để sửa lại nóc nhà. Tôi cũng sợ chứ, sợ hai đứa nhỏ nó mình không có sức khỏe nữa thì hai đứa nhỏ nó bơ vơ không cha không mẹ thì không ai lo. Con muốn nói với mẹ là con rất là thương mẹ. Con thương chị rất là nhiều và con muốn là hai chị em con là cùng nhau cố gắng học tập thật tốt để kiếm được công việc lo lắng cho mẹ sau này. Cũng không có ba bên cạnh, bây giờ còn trụ cột là mẹ thôi. Hai con đang học lớp mấy rồi? Dạ tụi con đang học lớp 9. Lớp 9. Bé Tú là một người rất là ít nói, nhưng mà giống như là một cái chiếc cầu nối kết nối giữa chị với mẹ vậy đó. Em rất là hiểu và thể hiện cái sự quan tâm của em thông qua cái hành động hàng ngày. Thật ra là bé Tú có một cái tính lạc quan. Đó là cái mà rất là cần trong cuộc sống gia đình ngày hôm nay. Con ước mơ là làm gì sau này để có thể giúp mẹ nè? Con chưa nghĩ là con sẽ học với nghề nào, nhưng mà con muốn sau này con có một cái nghề ổn định để phụ giúp cho mẹ. Có nghề ổn định. Còn con thì sao? Dạ con thì con muốn làm luật sư. Con muốn trở thành luật sư, con muốn làm luật sư. Cái hành trình này thì chắc chắn là nó cũng gian nan. Tuy nhiên là thông qua cái sự phát sóng của chương trình hôm nay, cô nghĩ là sẽ có rất là nhiều mạnh thường quân được kết nối với chương trình và sẽ góp sức để giúp cho ước mơ của con trở thành hiện thực. Nhưng mà điều quan trọng hơn hết á, chặng đường từ bây giờ cho tới khi học ra trường, đi làm, kiếm tiền và nuôi mẹ, nó còn dài lắm tụi con. Và nó sẽ còn rất là nhiều những trắc trở. Tinh thần tụi con phải vững và phải cố gắng giữ sức khỏe để có thể vượt qua được hết tất cả những khó khăn sắp tới nha. Chị ơi, mình bán trái cây vậy mình có đủ lo cho mấy đứa nhỏ tiền học hành, quần áo này kia không chị? Dạ không. Không đủ hả? Dạ. Vậy mỗi lúc thiếu thốn thì chị làm cái gì? Thì cũng nhiều nhờ học hành là thầy cô giảm học phí á. Giảm học phí. Chứ anh thấy, em thấy là chị trải có cái tấm nhỏ xíu như vậy, mớ quýt rồi mấy trái cây cũng không được như một cái sạp, thì cái tiền lời đó vài chục ngàn mỗi ngày chắc chắn làm sao mà lo nổi cho hai bé đang học lớp 9. Cái đó là mình trải xuống mình bán chứ mình không có cái sạp đó chị hả? Chạy chợ. Chạy chợ đó hả? Dạ. Nếu mà có vốn chút xíu nữa thì chị ổn định hơn đúng không? Thuê cái sạp nào đó bán tốt hơn đúng không chị? Vốn cái bán trái cây đó khoảng nhiêu tiền? Dạ cũng 3-4 triệu vậy. Khi mà các bé mà vào đại học là còn nhiều chi rất phí là khó, lắm. còn rất nhiều chi phí luôn. Dạ. Vì chúng ta cần phải có thời gian tích lũy. Hy vọng rằng đó vốn 3-4 triệu, hy vọng ngày nay chúng ta có 10 triệu vốn chẳng hạn. Dạ. Chúng ta sẽ phát huy cái sạp đó lên, tấm trải lên thành cái sạp. Từ từ mình sẽ bổ đồ nhiều hơn nữa, bán tốt hơn nữa ha. Hy vọng rằng mọi điều tốt đẹp sẽ đến gia đình chúng ta. Và số tài khoản của gia đình bé Tú đang hiện trên màn hình. Số tài khoản duy nhất quý vị nhé. Chúng ta có thể chia sẻ và ủng hộ với gia đình của bé Tú trong ngày hôm nay. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với gia đình cuối cùng. Xin mời quý vị. Con tên là Ngô Uyển Nhi, học sinh lớp 5-4 trường tiểu học Tân Phong. Con hiện sống đang với bà ngoại và gia đình con có 4 người là con, bà ngoại, dì Út và bà cụ con. Con gái của tôi tên Ngô Phạm Hồng Châu, sinh 1994, đang bị bệnh tâm thần, đang ở với tôi. Nguyễn Nhi là cháu ngoại con của con gái tôi tên là Ngô Lê Thủy Tiên. Hiện con gái tôi đã mất, nay là 4 năm rưỡi. Tiên khi mang bầu bé thứ hai, rồi khi phát hiện là
Tiên bị suy thận thời kỳ cuối, cho nên là đang có thai, cho nên là bé nó bị lưu trong bụng. Tại vì bé mang bầu á, thì chân bé nó bị sưng, nghĩ là bé nó bị xỉa, cho nên là không có nghĩ là bé nó bị suy thận. Rồi khi phát hiện là bác sĩ trên Chợ Rẫy là nói là bé bị suy thận thời kỳ cuối. Cũng có chạy thận hàng tuần, một tuần chạy 3 ngày. Chi phí chạy thận thì nhờ ở xã cho được cái bảo hiểm nghèo, cho nên là chạy không có tốn tiền. Mẹ bệnh thì mẹ rất là mệt, rất là nhiều. Với lại mẹ là đau đầu. Lúc mà mẹ đi chạy thận thì con đòi đi theo mà mẹ không cho. Vì nếu như mà mẹ cho con đi mà đi theo mẹ chạy thận thì mẹ biết là con nhìn thấy cảnh mẹ bị bệnh thì biết con sẽ rất là buồn. Con muốn hôn mẹ mà con chưa làm được điều đó với mẹ. Khi mà bệnh viện chở mẹ về đây là khoảng tới buổi tối là mẹ con mất. Trước khi mẹ con mất, con định hôn mẹ nhưng mà không được. Mẹ con thở oxy, có rất nhiều mấy cái thiết bị để chữa trị ở trên đầu mẹ coi nên con thể không được. Nó chỉ trăn trối là mẹ ráng lo của con giùm cô. Khi mà ở bệnh viện Chợ Rẫy chuyển về đây là bà vợ chồng xuống nói là bây giờ bà già để bà nuôi không nổi, thì bà gửi Tiên lại cho tôi, thì từ đó về sau tôi lo cho con tôi. Khi mà mẹ mất, Nhi khóc, rồi Nhi có ôm bà ngoại, nói với bà ngoại là con ở với bà ngoại. Con sẽ ráng học để sau này con lo cho bà ngoại, thì lo cho dì Út. Từ khi con tôi mất là ba của bé Nhi là không có quay lại thăm. Giờ Nhi chỉ ở với bà ngoại, biết bà ngoại thôi. Bà ngoại con rất là cực, tại vì bà ngoại phải chăm lo cho con đi học, lo cho dì Út để dì Út khỏi bệnh, trang trải cuộc sống cho gia đình. Sáng là đưa cháu ngoại đi học, thì xong về tôi đi chợ xong rồi về nấu cơm rồi cho cháu ngoại ăn, xong rồi trưa đưa cho cháu đi. Ngày cháu học 2 buổi. Tôi bán tạp hóa ở nhà. Chiều đưa cháu đi học về, có thể là ai điện thoại thì tôi sẽ đi giao. Tôi mong là cháu tôi sẽ cố gắng học thật giỏi để sau này để lo bản thân cho nó. Tôi rất mừng rồi. Sau này nó là con ước mơ con sẽ trở thành bác sĩ. Con muốn làm bác sĩ phe thận để con chữa trị cho những người bị bệnh giống mẹ con. Bà ngoại rất thương con, bà ngoại sẽ lo cho con đến hết cuộc đời của ngoại. Bây giờ công việc của chị có ở gần nhà với cháu không? Dạ ở nhà, tại vì ông xã mất rồi. Dạ ông ngoại mất luôn rồi. Ông ngoại mất nay cũng 7 năm rồi. Còn mẹ Nhi mất nay cũng 4 năm mấy năm. Dạ, coi như gia đình là đơn chiếc. Còn có chị với con gái với bé Nhi. Tức là giờ bà ngoại phải nuôi cái người bị bệnh tâm thần. Đúng rồi, với cháu của mình luôn. Với bé Nhi. Dì Út với cháu chỉ có một mình thôi. Căng lắm luôn á. Rồi áp lực mỗi tháng bao nhiêu chi phí? Ngoại có tính sơ không? Tháng chắc cũng theo mà cũng 3 triệu mấy, mà như dạng mình buôn bán tháng kiếm được chừng 2 triệu. Chị bán gì chị? Cũng bán đồ tạp hóa lặt vặt vậy. Bán ở nhà mình luôn hả? Dạ. Vậy có cái chỗ bán cũng được ha. Bây giờ mình khuếch trương giống như gia đình hồi nãy vậy đó. Em nghĩ là kiểu mình lấy thêm hàng, có vốn là lấy thêm được nhiều hàng anh ha. Và đặc biệt là lo việc học cho bé Nhi. Nhi ơi, bây giờ mọi người tin con lắm. Và chú Hòa Rapper cùng với cô Thanh Thảo cảm thấy rất là ấn tượng với ước mơ của con là sau này con sẽ trở thành một bác sĩ chuyên khoa nội, đặc biệt là chữa trị những bệnh nhân bị bệnh thận, để không ai có phải kém may mắn giống như là mẹ con. Con cứ lạc quan lên, con những cái gì mà con cho nó là tiêu cực thì con đừng có nghĩ tới. Mình cứ nghĩ là ok,
ngoài mình sẽ khỏe, mình cũng sẽ có nghị lực để mình học trở thành bác sĩ luôn. Rồi dì út mình cũng sẽ đồng hành với mình luôn. Dì thì bây giờ là không có tỉnh táo, giống như là một người bệnh trong nhà vậy đó. Nên là khi không có ngoại ở nhà, con cũng phải gánh vác chăm sóc cho dì luôn nha. Cũng chưa biết là vì cái sự không tỉnh táo đó sẽ có những rắc rối gì trong nhà, cho nên là bản thân con phải vững tinh thần. Nhi ơi, con thường xuyên khóc như thế này không? Dạ có. Mỗi lần con khóc vậy thì con tâm sự với ai? Với hình bóng của mẹ mình hay là tâm sự với bà ngoại? Dạ với bà ngoại. Với bà ngoại hả? Mà Uyển Nhi ơi, con xinh đẹp dễ thương giống như một đóa hoa vậy đó. Mà đã là hoa thì không bao giờ cúi đầu hết. Hãy luôn ngẩng mặt lên nào. Hãy luôn tự hào mình có bà ngoại, mình luôn là một đứa cháu ngoan và sau này mình sẽ thành công. Nghe, không có gì phải cúi đầu hết trơn á, tự tin lên. Mời cả ba gia đình ta trở lại sân khấu nào. Cả ba gia đình, thưa quý vị, mỗi gia đình đều có một hoàn cảnh khác nhau. Những cái bi kịch trong cuộc sống thì chúng ta không thể nói hết được quý vị. Vô cùng khó khăn luôn vậy đó. Quý vị thấy rồi đó, có gia đình thì mất ba, gia đình mất ba, mất mẹ luôn. Không biết làm sao có bài toán để chúng ta giải ra cái đáp án đó. Và tôi tin rằng chính các bạn phải là người giải ra nó. Em nghĩ là cái việc giải những bài toán khó này, ngoài nghị lực của những thành viên trong gia đình, còn có sự chung tay góp sức từ phía xã hội nữa. Và thông qua chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt ngày hôm nay sẽ là một cái nhịp cầu nối rất là tốt để nhiều nhà hảo tâm, nhiều mạnh thường quân có thể giúp đỡ cho các gia đình. Nhưng mà bài toán đó nếu mà giải được mà không có chìa khóa chính là những bạn trẻ ở đây, những bạn nhỏ ở đây, thì đương nhiên những cái bài toán đó giải được mà lại không có tương lai thì không hiệu quả. Chính xác là như vậy. Nên chú là mong là các con ngày hôm nay tình cảm của mọi người hỗ trợ cho gia đình các con lấy đây làm động lực để cố gắng nỗ lực hơn nữa, luôn luôn phấn đấu nha, đừng gục ngã trước hoàn cảnh của mình. Không biết là ngày hôm nay là cô Thanh Thảo với lại chú Hoàng Rapper sẽ vượt qua những cái thử thách gì để có thể đồng hành và giúp đỡ cho cả ba gia đình. Gì tụi con hết nhưng da hết số bây luôn. giờ thì cô Thảo muốn là có một cái món quà đầu tiên để dành tặng cho cả ba gia đình luôn. Em xin phép được gửi tặng mỗi gia đình 5 triệu ạ. Wow. Yeah. Cảm ơn chị Thanh Thảo. Đó là niềm vui đầu tiên rồi ha. Và ngày hôm nay chắc chắn là một ngày thật là đẹp với các con. Chắc chắn rằng những cái giọt nước mắt của gia đình các con đang rơi xuống sẽ được lau khô bằng tình cảm, bằng những cái động lực, bằng sự góp sức, sự chia sẻ của tất cả mọi người trong cộng đồng xã hội này. Và một ngày mai tươi sáng, không còn giọt nước mắt đâu các con. Lau khô nó, cười tươi lên, bước thẳng về phía trước, sẵn sàng đón nhận một tương lai tươi sáng. Mình đồng ý không ạ? Yeah. Yeah. Và bây giờ tất cả chúng ta hãy cùng nắm tay lại nào. Nắm tay nào, tất cả các ba gia đình nào nắm tay lại. Lớn nè. Chúng ta là một mái ấm gia đình Việt nha. Thì là một hai ba thật to lên nào. Tất cả chúng ta đều là mái ấm gia đình Việt. 1, 2, 3. Yeah. Thưa quý vị. Và bây giờ chúng ta quên đi những buồn phiền đó, quên đi giọt nước mắt đó. Chúng ta sẽ bắt đầu với những thử thách của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Đầu tiên là thử thách dành cho hai nghệ sĩ chúng tôi, đó là Hoàng Rapper và Thanh Thảo. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình, mái ấm gia đình yêu thiêng liêng. Bây giờ chúng ta không có buồn nữa. Dạ. Chúng ta hãy vui lên. Đây là thử thách đầu tiên dành cho hai bạn đấy. Dạ vâng, dạ vâng. Thử thách là gì? Chúng ta sẽ có một quyền ưu tiên dành cho cả ba gia đình luôn. Dạ. Nếu như ba gia đình đó không có quyền ưu tiên này thì có thể người ta sẽ thất bại với thử thách. Nếu như người ta có quyền ưu tiên này, người ta sẽ chiến thắng với thử thách. Dạ. Chính vì thế nên họ thua là do hai bạn. Trời, mất quyền ưu tiên thì đúng rồi. Còn quyền linh mà. Quyền linh không bằng quyền ưu tiên. Yeah. Quyền ưu tiên hơn quyền linh nhiều. Yeah. Vậy thì rất là quan trọng. Thắng hay thua, thử thách là do các bạn đó. Trong vòng phút 30 giây, một người đút người kia ăn cho hết 4 hũ dâu. Vậy thì dễ. Wow, vậy chứ. Chưa. Trời ơi, đừng có từ từ. Sao anh? Không có phải dễ dàng gì đâu. Một người bịt mắt đây nè, cái này bịt mắt nè, đó. Dạ. Bịt mắt lại. Cái người đút là bịt mắt. Cái người đút là bịt mắt. Rồi. Cái người mà ăn là mở mắt. Anh từ từ để em canh tọa độ đàng hoàng. Ví dụ như mà có lên vậy là lỗ em mũi. chọn đút chứ không chọn ăn hả? Em đút ăn đi, ăn da nó đẹp chị hơn. Em không nổi đâu. Canh tọa độ. Canh tọa độ, ok. Nghe em nói là đưa thẳng qua trái qua phải, lên xuống rồi. Rồi bây giờ ví dụ như là lỗ mũi em là có chức năng ăn luôn không? Hít được luôn đúng không? Em hít được dâu á. Được. Vì các gia đình em sẽ hít hết dâu này. Trời ơi, con gấu đẹp quá trời. Đó, không có thấy gì hết. Ủa Thảo, chị bị lé hả Thảo? Gấu mắt bị lé hả Thảo? Chơi gấu mà còn dán mắt lé nữa.
Nào anh. Các con ơi, cổ vũ cho cô Thảo. Không nha. Không nè. 1 phút 30 giây nha. Họ đang không đó. Chuẩn bị 1 phút 30 giây để đúc 4 hũ giao ua. Bắt đầu. Cái gì vậy? Trời đất ơi. Ghê chưa? Lột đi. Từ từ nè, vô ngang miệng, ngang từ từ, cứ ngang tay thôi, ngang thôi. Đúc cho hết rồi. 4 hũ luôn. Trời ơi. Ê, bạn chơi tôi hả bà? Bà đúc lần nữa vậy? Em cứ ăn đi Hoàng. Bà đúc đi vậy làm đó. Trời ơi, nó văng hết cho mình Linh ơi. Ai biểu bà làm cái đó nè. Ăn đi cưng, đừng nói nữa cưng ơi. Ăn đi Hoàng. Ăn đừng nói Hoàng ơi. Nè cưng ăn ơi, ăn cưng ơi, ăn. Rồi xong. 1 hũ tiếp tục. Đâu hũ khác đâu. Cái muỗng. Có rồi đó. Đây nè, đó, đây nè. Đúng rồi. Trời ơi. Cái gì vậy? Cái muỗng đâu? Cần chi muỗng? Cái miệng em đâu? Cái miệng nè, nghe cái khẩu hình không? Rồi. Cái đổ luôn. Uống cưng, bé mau lớn, giỏi chị Thương. Rồi hũ nữa đâu? Hũ nữa đâu? Đâu rồi? Không được. Đâu? Rồi, ok. Rồi. Ê, nằm im. Không có được. Ủa em ơi. Ủa em ăn chưa? Nào luyện công cho nó vô luôn. Hay quá. Cảm ơn anh. Sắc em bé ơi. Anh thấy vô này ngon bao nhiêu giây anh? Trời, hồi hộp. Không, hồi nãy anh có bấm lại chưa vậy anh? Có rồi. Đọc bao nhiêu nè. 1 phút 26 giây. Yeah. Ghê chưa? Để xem chúng ta sẽ giúp gì cho cả 3 gia đình nào. Mời Thanh Thảo. Thảo, giờ chị rút cái nội dung bên trong ra. Chị rút ra gãy. Hey, giảm 10 quả cầu lông. Yeah. Người chưa? Có nghĩa là họ sẽ được giảm 50% cái độ khó của thử thách. Wow. Giảm 50% là thắng rồi. Đúng rồi. Rồi chúng ta cho tràng pháo tay với thử thách đầu tiên dành cho Thanh Thảo và Hoàng Đức Mơ. Và bây giờ ta sẽ đến với thử thách dành cho 3 gia đình ngày hôm nay. Kính thưa quý vị, chúng ta sẽ bắt đầu với thử thách đầu tiên dành cho 3 gia đình. Đại diện 3 gia đình đó là em Hương, em Tú và em Nhi. Hôm nay thì ba em sẽ cùng với 3 người hỗ trợ để vượt qua thử thách chúng tôi. Chú Linh xin nhắc cho các con biết rằng đây là thử thách đầu tiên, nhưng nó rất là quan trọng đối với tụi con. Bởi vì thử thách đầu tiên chúng ta sẽ lấy thời gian thấp nhất cộng với thời gian thử thách thứ hai cộng lại với nhau. Đội nào có số thời gian thấp nhất, đội đó sẽ được bước vào vòng rút logo. Và vòng rút logo thì các con biết rồi đó, nó rất là nhiều tiền luôn. Còn nếu tụi con không được bước vào vòng rút logo thì mình cũng vẫn nhận được phần thưởng của chương trình 15 triệu, 20 triệu. Nhưng mà cố gắng lên để chúng ta bước vào vòng rút logo các con ha. Chúng ta làm một việc rất đơn giản thôi, một trò chơi. Chúng ta di chuyển cái cầu này, đó, đánh qua đánh lại, di chuyển. Hai bạn đánh qua đánh lại, di chuyển đến đây. Đến cái mức này các bạn sẽ được cầm cầu và để vào đây. Làm sao mà chúng ta thấy được 10 cái quả cầu nằm ở trên cái mẹt đó là xong. Đội nào có 10 quả cầu trước, chú Quyền Linh sẽ bấm đồng hồ dừng lại. Cố gắng nhanh, gọn, lẹ và đừng phạm quy. Nhớ là tới cái điểm đó mới được cầm cái cầu bỏ xuống nha. Đây là chiếc đồng hồ rất là quen thuộc với chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Số mấy con? Dạ số 00. 00. Số mấy? Dạ 00. Số 0. 00. Hy vọng rằng mình làm chừng 1 phút thôi ha. Phút rưỡi đổ lại thôi nha. Rồi tất cả vào vị trí. Chúng ta cầm 2 tấm bảng đánh qua đánh lại, rớt xuống ta có thể lụm lên đi tiếp. Nhưng mà cố gắng là đừng có rớt nhiều, tập trung hết sức mình luôn nha. Rồi, tất cả chuẩn bị chưa? Được rồi. Chúng ta sẵn sàng bước vào thử thách đầu tiên của Mái Ấm Gia Đình Việt. 3,
2, 1, bắt đầu. Đúng rồi, di chuyển đi con. Cố gắng di chuyển, đừng để rớt. Rồi, được rồi, lụm đẩy vô, chạy về. Chạy nhanh về. Cố gắng lên, rồi chạy về mau. Quan trọng là chúng ta di chuyển thật nhanh để chúng ta có thời gian thấp nhất. Cố gắng lên. Di chuyển thật nhanh, tập trung 300% luôn. Hay quá luôn. Cố gắng lên. Cố gắng lên, coi chừng phạm quy nha con nhé. Phạm quy chúng ta bị cộng thêm thời gian đó. Hương, Tú Nhi, ba em còn rất nhỏ, có một hoàn cảnh gia đình rất là khó khăn. Chính vì thế nên các bạn tham gia chương trình Mám Gia Đình Việt mong rằng sẽ đem đến một điều tốt đẹp nhất để có thể hướng đến một tương lai dành cho các em. Chúng ta đang đến với trò chơi đầu tiên, thử thách đầu tiên của Mám Gia Đình Việt. Ai đủ 10 trái cầu đâu, lụm lên đánh tiếp. Rồi chạy về. Mau lên. Ai đủ 10 trái trước báo cho chú Quyền Linh biết nha. Rồi bỏ xuống, chạy nhanh về. 2, 4, 6. 2, 4, 6, 7. Đánh nữa. Rồi 2, 4, 6, 7 luôn. Đội nào đủ 10 trái báo lên chú Quyền Linh nha. Đánh tiếp. Rồi bỏ vô, chạy về. Mau lên, mau. Đội nào đủ 10 trái đâu. 9 rồi. Đội nào đủ 10 trái báo liền luôn. Cố lên, đánh cho đủ. Rồi đội đầu tiên, đội thứ hai và còn một đội nữa. Rồi đủ luôn. Thưa quý vị, đó là nỗ lực của 3 đội. Tôi thấy rằng gần như ngang nhau quý vị. Chúng ta chỉ thấy sai số chỉ vài giây thôi, nhưng vài giây đó rất là quan trọng luôn. Bây giờ thì chú Quyền Linh sẽ công bố thời gian của 3 đội nha. Phải nói là các bạn nhỏ rất là tuyệt vời. Các bạn đã cố gắng nỗ lực hết sức mình ở thử thách đầu tiên này. Mặc dù có hơi mệt chút xíu, nhưng các con thân mến, trong cuộc sống chúng ta nếu có cơ hội, chúng ta bằng mọi giá nỗ lực hết sức mình để giành lấy cơ hội đó. Bởi vì cơ hội không đến với chúng ta nhiều lần đâu. Các con nên nhớ là như vậy. Và khi nó đến rồi là mình nỗ lực hết sức mình ha. Và ngày hôm nay thì chú Quyền Linh thấy rằng các con đã nỗ lực hết sức mình thử thách đầu tiên. Chúng ta bắt đầu công bố kết quả. Trời đất ơi, nó chỉ trên nhau có mấy giây thôi. Thời gian của bạn Hương đâu là 1 phút 45 giây. Thời gian của bạn Tú là 1 phút 51 giây. Nghĩa là con hơi xào chút xíu, nhưng thua có 6 giây thôi con. Thời gian của bạn Nhi là 1 phút 47 giây. Chúng ta cho một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng cho cả 3 gia đình. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách riêng dành cho 2 nghệ sĩ chúng tôi. Đó là Thanh Thảo và Hoàng Rapper. Chúng ta sẽ đến với quyền ưu tiên số 2. Cảm ơn hai bạn đã giúp cho 3 gia đình vượt qua thử thách đầu tiên. Chúng ta vẫn còn một thử thách nữa, nhưng thử thách đó cũng vô cùng khó. Và tiếp tục các bạn sẽ giành quyền ưu tiên này để giải cái bài toán khó đó cho cả 3 gia đình lần thứ 2 luôn. Dạ. Lần này thì một trò chơi nó đơn giản, một thử thách rất là quen thuộc với MC Thanh Thảo. Ở trong đó có 10 đồ vật. Chúng tôi có một cái thùng đá trong đó. Trời, lạnh. Ý là nước đá đúng không? Nước đá không thôi. Vậy sao mà cảm nhận được ta? Đúng rồi, nó khó hơn nữa. Thảo sẽ thò tay vào cái thùng nước đá đó, cầm đồ vật lên cảm nhận cái gì đó và thông báo ở bên đây cho Hoàng Rapper biết. Hoàng Rapper sẽ lấy đúng cái đồ vật đó. Tôi muốn hoàn thành 10 đồ vật, chúng ta sẽ giành được quyền ưu tiên này. Chuẩn bị, bắt đầu. Hoàng, mình đi du lịch mình hay mang theo cái gì lấy ra theo Thảo. á Hoàng? Cái gì? Đem theo cái gì để ăn á Hoàng mà nó sợi á Hoàng, nó đựng trong một cái gì cao cao á Hoàng. Rồi đợi xíu đi chứ là lạnh quá. Gọi là cái gì mày nói cái đó? Này cái mì ly á. Đúng rồi. Đúng rồi. Tiếp đi Hoàng ơi. Mình
Mình đựng đồ ăn trên cái gì mà nó tròn tròn, nó bự bự á Hoàng? Đựng đồ ăn trong cái dĩa. Đúng rồi, đúng rồi. Cái dĩa. Thôi. Chết rồi, cái gì đó tròn tròn, ui da lạnh. Tròn hả? Tròn hả? Nhanh lên. À, cái Bự này không? hả? Cái này nó giống như cái gói mà mấy đứa nhỏ nó hay ăn á, nó giống như là bánh hay gì ta? Cái gói hả? Mềm không? À da, nó giòn giòn á nhỏ. Nó giòn giòn, cái bìa, cái bao của nó cũng giống gói mì nè. Nó là giống như bánh vậy mọi người. Rồi, thấy rồi. Lấy chưa? Một cái gói bánh, không biết mà cái gói bánh. À, chắc là mì luôn á Cưng ơi. Mì. Rồi bây giờ một cái giống cái tròn tròn hồi nãy nữa. Nhưng hai cái dĩa không đúng trùng khớp với nhau, cái dĩa tròn dĩa méo rồi, cái dĩa hồng xoài. Rồi vậy để đợi em xíu em lấy cái dĩa. Phải trùng khớp với nhau mới được. Em ơi, cái gì mà dùng để uống nước từ trong cái bình mình rót ra mà mấy đoàn phim hay uống á, nó bằng nhựa, con cái ly rồi xong luôn, lên đường luôn mấy đứa ơi. Cái ly Phạm Quy luôn. Đó, đã từng tham gia rồi mà còn Phạm Quy nữa. Cái gì đó mà nó tròn giống như mình để lắc á Cưng. Cái gì tròn tròn giống như để lắc vậy đó. Tròn mà lắc hả? Cái kích thước của nó giống như là cái gì nhựa. Cái vòng. Đúng rồi, đúng rồi đó. Đổi tay. Bây giờ là cái gì mà em quay mệt quá rồi em cầm lên rồi em uống ực vô. Em quay mà quay cái gì? Nói chung đi làm mệt quá cầm lên uống vô á, cái đó là cái gì? Cái này hả? Không phải. Mềm hay cứng? À thì nó đựng trong đó, nó là chất lỏng đó. Chai nước suối phải không? Lẹ lên. Đúng rồi, lẹ lên. Rồi bây giờ cái này á, chị không biết là cái gì nha, nhưng mà nó là cái hộp tròn tròn, nó vừa tay thôi. Nó giống như là cái hộp phấn cái phủ hũ kem á. phải không? Giống như cái hộp phấn phủ vậy đó, lẹ lên. Ok. Đúng rồi đó. Còn cái gì nữa đây? Rồi bây giờ thì cái tay lạnh quá không biết nó là cái gì nữa. Em bị mất cảm giác rồi mọi người ơi. Nó giống như cây son mà nó dài hơn cây son. Nói chung em mò cái nào giống vậy đi. Nó giống như cây son mà nó dài hơn cây son một xíu. Đó là cây son, đúng rồi đó. Ủa Phạm Quy luôn rồi bà nội. Phạm Quy rồi. Cái gì vậy trời? Rồi bây giờ cái này nó giống như là cái mà em hay đi nhậu em cầm lên em uống á. Trời mới lấy rồi, nó đâu rồi? Lẹ lên Hoàng ơi. Phải. Nó đâu rồi? Đây nè, nó đây nè. Đúng rồi đó. Rồi bây giờ cái này là nó tròn, nó mập. Nó gì tròn mập á. Chai phải không? Không biết là cái gì luôn á. Đúng rồi. Cái chai mập là cái chai. Sao lấy ra giống được rồi. Ui da, bây giờ sao còn nước đá không, quá lạnh rồi má ơi. Còn đi đá đi, còn 30 giây nữa. Rồi em ơi, cái gì mà mấy đứa nhỏ một hồi nữa nó thử thách đó mọi người. Nó thử thách mà nó đánh qua đánh lại á, cái trái gì á. Không phải hả? Không phải tennis hả? Để mà người ta chơi ngoài sân á, nó giống tennis á. Cái trái đó đó. Ai giống tennis hả? Nó giống tennis nhưng mà nó không phải tennis. Không phải giống thôi. Nó giống tennis nhưng mà nó không phải tennis. Nó giống vậy đó. Hồi nãy mấy đứa nhỏ chơi đó. Hồi nãy mấy đứa nhỏ chơi đó. Nhưng mà bây giờ không còn cảm giác ra đâu. Bây giờ là có một cái nữa, nó cũng bây giờ cái gì mà mình nó nhỏ nó tròn mà nó cầm vừa trong tay, thường là mình có hai cái vợt nhỏ để mình đánh qua một cái mặt phẳng á. Bóng bàn hả? Đúng rồi. Nhưng mà chưa có tìm thấy, lạnh quá trời lạnh rồi. Lẹ lên. Không phải đổi đi mà lên. Nhanh lên Hoàng. Trời ơi, nó tê lắm mà chậm quá. Bây giờ nó cũng là cái Hoàng nghe nè Hoàng. Nó giống như cái đồ make up nha Hoàng. Nó giống như cái để đánh vô cái mỏ đó Hoàng. Nhưng mà nó nhỏ hơn Hoàng ơi. Không phải. Cái son. Lẹ lên Hoàng ơi. Cái này mất cây. Cái cây khác. Nó nhỏ cái cây khác. Hai cái kích thước. Cây khác lấy cây khác đi. Lấy cây khác. Hai cái kích thước. Cái này là cây nhỏ nữa. Cái nhỏ màu đỏ đó. Cái nhỏ nha, có một cây dài đó. Mò thấy. Có một cây dài hơn ngón tay, còn cây này nó ngắn hơn mà nó vuông. Nó vuông. Cái này hả? Đó. Rồi bây giờ còn một cái nó tròn giống như cái hồi nãy á, mà không biết chị em lấy cái size gì. Nhưng mà thằng này nó là size trung nha. Không, cái đồ ăn đó. Cái gì á hả? Đó, đúng rồi. Rồi lẹ lên. Size hả? Đúng rồi. Đúng rồi. Bây giờ còn một cái cuối cùng, nó cũng giống cái hồi nãy nhưng mà nó mỏng hơn. Mỏng hơn hả? Đúng rồi. Một lần rồi, cái gì mà dùng để đánh vô môi luôn nhưng mà nó dài hơn, nó tròn, nó cũng giống cái hồi nãy luôn. Lẹ lên Hoàng. Đúng rồi. Đúng rồi đó. Rồi. Hết thời gian. Rồi, bây giờ mình kiểm tra xong rồi đó có không nha Thảo nha. Dạ. Cái mì ly nè, có không? Có. Cái chai này giống như cà phê muối vậy đó.
Rồi ok. Cái Có chai chưa? mập tròn tròn đúng không anh? Rồi, một cái chai uống bia. Rồi có luôn ạ. Rồi chai nước suối. Có luôn. 4. Gói mì là 5. Dạ. Cây son là 6. Son dài son ngắn anh Son ơi. ngắn. Rồi. Son dài là 7. Cái dĩa cái vòng là 8. Dạ, cái hộp kem. Cái hộp kem là 9. Đúng rồi. Cái Chép dĩa cầu lông. Cầu lông không có. Không có. Cái dĩa có. Rồi 10 đồ vật chính xác. Gì dĩa? Gì dĩa? Cuối cùng là hai em đã chiến thắng. Yeah. Xin đà tạ. Bây giờ mình rút quyền ưu tiên Cho thôi. bạn rút đi anh. Rút mới còn Rút cảm ra giác con. gì không? Để em chuẩn bị. Và quyền ưu tiên đó chính là giảm 10 con cá. Yeah. Chúng ta cho một tay cảm ơn hai nghệ sĩ đã đem đến rất nhiều niềm vui và đặc biệt là đem cái quyền ưu tiên dành cho thử thách 3 gia đình. Chúng ta đang đến với thử thách thứ 2, cũng là thử thách cuối cùng dành cho cả 3 gia đình. Đây là thử thách then chốt của chúng ta. Nếu như ta chiến thắng với thời gian thấp nhất ở thử thách này thì chúng ta sẽ có cơ hội rất lớn, có rất là nhiều tiền luôn. Và Hoàng Rapper cũng như là Thanh Thảo cũng đã giành được quyền ưu tiên, chúng ta giảm 50% độ khó rồi. Chúng ta sẽ câu cá và di chuyển 20 con cá ra cái nia kia. Nhưng bây giờ mình được giảm 10 con. Mình chưa có việc là câu 10 con và di chuyển 10 con qua cầu khỉ, leo lên cái xe đẩy đó, đẩy qua bên kia để cá lên cái nia là xong ha. Rồi bây giờ thì ai thi trước thi sau nó rất là quan trọng. Những người thi trước á thì chưa có kinh nghiệm, thi thứ 3 sẽ rút kinh nghiệm được, có khi tốt hơn. Nhưng ngược lại thi đầu tiên các bạn khỏe nhất. Nhưng mà thi thứ 3 thì hơi mệt. Nhưng mà không sao, tôi nghĩ rằng Hoàng Rapper với Thanh Thảo cũng sẽ nỗ lực hết sức mình. Cho dù thi đầu thi cuối. Que dài thi trước nha. Rồi, que ngắn nhất thi sau. Bốc thăm nè. Rồi bốc thăm đây, 3 cái que nha. Bây giờ này chú Linh làm mẫu thuật nè, mất ba cái que nè. Rồi 3 bạn. 3 đứa bóc đi con. Đây, bóc đi. Rút, đúng rồi, rút. Rồi con thấy ngắn ngủn rồi đó. Dài nè. Rút. Rồi con que cuối cùng. Rồi đo 2 này đo coi. Rồi bé Nhi dài nhất rồi. Bé Nhi thi trước. Rồi bé Nhi thi trước. Rồi bé Hương thi nhì. Bé Hương. Bé Tú thi 3. Dạ đúng rồi. Bây giờ Hương với lại Tú vô kia. Còn mình đội của Nhi ở lại. Chuẩn bị. Mời con kiểm tra đi Nhi. Dạ, không nha. 10 con nha. 10 con. Thời gian bao nhiêu chúng tôi chưa biết, nhưng cố gắng làm càng nhanh càng tốt. Ok. 3, 2, 1, bắt đầu. Nhẹ ra coi. Lên con. Khoan, mày ngồi. Rồi. Mày ngồi đây nè, Hoàng. Đứng đây động viên cho người ta câu cá đi rồi khoan chạy gì đó. Đúng rồi. Ok, vậy con chờ xíu. Nó nhộng. Nè, nó nhộng đó. Ủa quên. Rồi, quên phải để lên này đúng không? Đúng rồi. Rồi nè, chuẩn bị nè. Đi qua. 1 con. Di chuyển đi. Lụm nó lại là Thảo. Chưa, rớt con cá rồi. Ủa? Kìa, rớt con cá rồi. Đừng bỏ lên lại. Không xuống con. Đừng xuống. Thẳng cái đầu á. Thẳng cái đầu lên. Thẳng cái đầu lên. Di chuyển đi. Thẳng cái đầu nha. Game này dễ mà. Thẳng cái đầu nha. Rồi bóc cái tay, lấy cái tay, bóc cá. Bỏ cá xuống. Rồi vòng về. Lẹ Hoàng. Ve về. Đang ve nè bà. Mạnh lên chứ không được, phải ve tới đây. Ủa, phải ve tới cái thảm đỏ nè. Ngước cái đầu lên con, ngước cái đầu lên gì nè. Rồi, ngước đầu lên coi. Đúng rồi đó. Đi cầu khỉ nào đi. Không có nhìn đâu, buông cái tay ra luôn. Đúng rồi, đứng đây chờ. Ve nữa. Rồi ngước để đầu lên, đúng rồi. Đi, dễ quá. Vấn đề chúng ta phải làm nhanh thôi. Câu cá di chuyển qua cầu khỉ, di chuyển bằng xe rùa. Thẳng cái cổ lên con, đúng rồi, cười tươi lên, hướng về phía trước. 4 con rồi. Chạy nhanh lên. Không sao con. Bỏ đó đi con, không sao, lấy chú lụm luôn. Ngồi mà rung quá vậy. 4 con cá rồi, còn 6 con nữa. Bỏ vô con. Quan trọng là có câu được không thôi nè. Đúng rồi. Chúng ta đang đến với thử thách thứ 2 của gia đình em Nhi. Chúng ta có 4 con cá rồi, con thứ 5, còn 5 con nữa. Ráng bình tĩnh rồi con, để chúng à. Rồi. Cố lên Thảo ơi.
Anh lùi đó. Ngước lên con. Rồi ngước đầu lên, ngẩng đầu lên, đi về phía trước. 2, 4, 6 con. Còn 4 con nữa. Kéo mạnh lên Hoàng. Đi nhanh lên. Em sợ bé té quá. Hả? Không sợ té, chỉ sợ thua thôi. 7 con, còn 3 con nữa. Đúng rồi. Con thứ 8. Ngẩng cái đầu lên. Đúng rồi, Nhi. Chính xác là Nhi ơi. 2, 4, 6, 8. Ủa 9 hả? Còn 1 con nữa. 1 con nè, còn con cuối nè. Rớt ra hả? Ê, lẹ bà ơi. Còn 2 con nữa. 2, 4, 6, 8. Đủ rồi. 9. Còn 1 con nữa. 1 con nữa hả? Con cuối cùng. Nhanh lên. Vô. Được. Vô. Tình nè. Cố lên nào. Bỏ xuống. 3, 2, 1. Yeah. Xong. Như vậy là gia đình của bé Nhi đã hoàn thành được thử thách của mình. Chúc mừng. Chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho gia đình của em Hương. Chúng ta sẽ đến với gia đình của em Hương. Hôm nay chạy marathon cho nó khỏe lên xíu nữa nha Thảo nha. Dạ. Vẫn giữ được phong độ ở lần đầu tiên ha. Dạ. Lần này tiếp tục là Hoàng Rapper đẩy xe nữa. Đẩy nhanh hơn nữa nha. Nhanh. Rồi Hương cố gắng lên nha. Con ngồi giữ nguyên vị trí đem cá gì nhanh là được rồi. Còn bạn này câu cho nó có cá nha. Dạ. Coi gì chứ cũng khó lắm á. Bây giờ Cố lên cưng, mời cố Hương lên. kiểm tra. Rồi kiểm Không, tra. Không. Chuẩn bị. Chạy thật nhanh. Nào, mình chạy vì hai đứa em nữa đó con. Dạ. Chuẩn bị. 3, 2, 1. Bắt đầu. Quan trọng là câu được con cá nè. Chết rồi sao lâu vậy? Đúng rồi, canh ngay cái mỏ đó. Mấy con ở trên nè, mấy con ở trên. Đúng rồi. Rồi, chạy. Đúng rồi. Nhanh lên. Hoàng đẩy nhanh càng nhanh tốt nha. Ngẩng cái đầu nè, ngẩng cái đầu nè. Đầu lên. Đừng ngẩng quá. đi con. Đó. Nhanh lên Hoàng, nhanh lên. Đúng rồi đó. Nhanh lên nữa, bỏ cá xuống rồi kéo dây. Càng nhanh càng tốt. Con thứ 2. Rồi đẩy luôn. Cố lên. Chị cố gắng lên. Chết rồi, câu không được cá rồi. Con gì cũng được, con cua, con ghẹ, con gì cũng được hết. Cố lên. Ráng lên em trai. Nhanh. Cố lên. Câu đại con gì đó. Giữ nguyên cái đầu nè, Con mà nghiêng là rớt nha. Bỏ vô. Đúng rồi. Lấy ra ngoài luôn cũng được. Nè, để ngoài cái đầu nè. Rồi câu tiếp. Nhanh lên. Nó ngã. Rồi câu tiếp đi. Kìa con cá kìa, có cá rồi. Xíu nha. Rồi. Con gì cũng được hết, miễn có cá là được. Không xuống chiếu con. Ok. Lấy ra ngoài. Cố lên. Nhanh lên cưng. Đừng có rung em, còn câu cá mà em rung quá là chết luôn á. Chết rồi. Cố. Đúng rồi. Lấy ra. Rồi, tiếp tục. Đẩy ra ngoài câu tiếp. Ủa quên. Câu tiếp đi. Mấy con rồi. Quan trọng là có cá là được. Con khác. Không xuống. Rồi ok. 6 con rồi. 7 con rồi nè. 7 con rồi. Nhanh lên, cố gắng lên, lấy ra con gì cũng được hết. Câu lúc 2-3 con luôn cũng được. Bắt cá 2 tay đi em ơi. Lấy ra ngoài luôn, đúng rồi. Con thứ mấy? 2, 4, 6, 8, 2 con nữa. Con thứ 9, một con cuối cùng. Cố lên. Con cuối cùng lấy ra, rồi chạy luôn. Nhanh lên. Nhanh. Càng nhanh càng tốt, nhanh lên Thảo ơi. Con cuối cùng rồi. Rồi chạy mau lên, chạy nhanh. Bỏ con cá xuống. Yeah. Tuyệt vời. Thấy đơm luôn á. 2, 4, 6, 8, 10. Chúc mừng. Sao Thảo? Dạ. Tình hình em thế nào? Ổn anh. Ổn không? Ổn. Mặt hơi xanh chút xíu, không sao. Nhưng mà vì tương lai của các em. Đúng. Mình chạy vì tương lai các em đúng không? Đó là sự nỗ lực của anh em nghệ sĩ chúng tôi đó. Cho hai nghệ sĩ chúng tôi một tràng vỗ tay quý vị. Cảm ơn họ. Còn bây giờ còn một gia đình nữa rồi. Gia đình của em Tú. Xin mời.
Khỏe không Thảo? Dạ được anh. Khỏe không? Cảm ơn em. Phục hồi sức lực rồi. Vì sự nỗ lực đó. Cảm ơn Hoàng nha. Em bình thường anh ơi. Bình thường hả? Rồi, bây giờ vẫn như thế. Dạ. Chúng ta sẽ bằng những nỗ lực để giúp cho cả ba gia đình. Cái này là thuộc về sự may mắn hay không thôi nha. Rồi, quan trọng là câu được không thôi. Đứng vô mức đi Cưng, đứng vô Thời mức gian luôn. dành cho gia đình của em Tú bắt đầu. Ê, từ từ con nhìn mấy con cá đã, nhìn mấy con cá đã. Ủa, nó qua kia kìa kìa. Quan trọng chết rồi. Từ từ, bình tĩnh. Rung quá là không được nha. Câu cá là phải là bình tĩnh. Đó, cái đầu phải rồi chạy mà lên, đúng rồi. Thấp là nó rơi con cá. Để con cá lên, để con cá lên. Rồi, ngẩng cao đầu đi về phía trước, đem con cá vô cái mẹt là xong. Một con. Giỏi, đừng làm rớt ra ngoài nha con. Cố lên. Để quay đầu cho nó dễ. Không sao, lấy chú lùm đây. Ráng lên, quan trọng. Tính mà vẫn tính chết rồi. Cái đoạn câu này mới quan trọng nè, đừng có rung nha em trai. Em rung là chết rồi, rung là không có được là mệt lắm. Bỏ con cá lên giùm anh đi. Ráng, đúng rồi. Con thứ hai. Để anh quay cái đầu con ấy lên đây cho nó dễ. Nhẹ thôi con. Quay cái đầu lên cho nó dễ. Ráng lên em. Chết rồi. Cái thời gian này quan trọng lắm nè. Cố lên. Con thứ ba rồi. Câu con nhỏ thôi, câu con nhỏ cho nó dễ dính. Con bự quá nó tuột xuống. Kiếm con nhỏ đó. 3 con rồi. Rung rồi, đừng có rung em trai, đừng có rung. Bình tĩnh, câu con nhỏ thôi. Kiếm con nhỏ đó. Chết rồi. Rồi, ráng lên em, ráng lên. Con thứ tư. Rung quá gì em trai. Cố gắng lên, quan trọng cái giai đoạn này nè, cái công đoạn này nè, công đoạn câu cá, trời ơi. Đó, con nhỏ đó đó, rồi. Con thứ 5. Đúng rồi, đó. Cái con anh quay lên nhỏ đó, dễ đó, đúng rồi. Bỏ ra ngoài kia. Rồi, câu tiếp. Con thứ mấy rồi? Cứ cố gắng câu nha. 2, 4, 6, 7 con rồi, còn 3 con nữa. 3 con nữa, cố gắng lên em trai. Con nhỏ nè. Nhỏ đó dễ câu lắm. 2 con nhỏ đó. Đó, đúng rồi, lấy. Qua cầu gió bay. Qua luôn Thảo ơi. Qua luôn. Nào mấy con rồi. 9 rồi, 2, 4, 6, 8, 9, một con nữa. Nhanh lên. Yeah. Như vậy là sự nỗ lực của cả ba gia đình cùng với Hoàng Rapper và Thanh Thảo đã kết thúc. Chúng ta sẽ công bố kết quả xem gia đình nào được bước vào vòng rút logo của chương trình Mái ấm gia đình Việt. Rồi mọi thứ sẽ trôi qua. Tất cả mọi cái bỉ cực trong cuộc sống này nó cũng sẽ trôi qua thôi. Và ngày hôm nay cũng như thế. Cả ba gia đình chúng ta hãy nở nụ cười thật tươi nào. Cười thật tươi lên. Để cho cuộc sống này cảm giác nó đầy sự hứng khởi và nhiều năng lượng tích cực hơn nữa. Chúng ta đừng bi quan nhiều quá nha. Linh nghĩ ngày hôm nay là một ngày đáng nhớ với chúng ta. Nó sẽ giúp chúng ta một phần nào đó vơi đi những cái cực nhọc trong cuộc sống này. Bởi vì gia đình nào có thời gian cao nhất thì sẽ nhận được số tiền là 15 triệu đồng. Gia đình nào có thời gian nằm ở giữa, chúng ta sẽ có nhận được giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng. Còn gia đình nào có thời gian thấp nhất, chúng ta sẽ bước vào vòng rút logo. Ở đó thì chưa biết giải thưởng bao nhiêu. Hôm nay chúng ta đến đây xem như là một đại gia đình với nhau. Hãy kết nối những thành viên lại với nhau. Hãy yêu thương, hãy sẻ chia. Đó là những gì mà chúng tôi luôn luôn mong muốn trong cuộc sống này. Hãy làm bắt đầu một ngày mới tốt đẹp nhất. Cảm ơn sự nỗ lực của Hoàng Rapper và Thanh Thảo. Khán giả sẽ nhớ các bạn. Các gia đình khó khăn sẽ nhớ các bạn. Các bạn
có thể đổ những giọt mồ hôi ở nơi này, nhưng giọt mồ hôi đó nó sẽ làm khô đi những giọt nước mắt của những hoàn cảnh khốn khó. Tôi nghĩ rằng rất xứng đáng cho các bạn những tràng pháo tay thật lớn. Dạ, xin cảm ơn mọi người rất nhiều. Cảm ơn cả nhà mình. Và bây giờ tôi xin công bố gia đình có thời gian thấp nhất là tổng thời gian thử thách đầu tiên cộng thử thách thứ hai là 4 phút 13 giây. Gia đình có số thời gian tiếp theo là 4 phút 51 giây. Chúng ta chỉ hơn nhau có mấy chục giây thôi. Gia đình có số thời gian cao nhất là 4 phút 53 giây. Tôi xin công bố gia đình thời gian cao nhất sẽ nhận được 15 triệu đồng, cùng với 5 triệu của MC Thanh Thảo là 20 triệu. Đó là gia đình của Mình nắm tay nhau đi. Mình nắm tay nhau đi. Nắm tay nhau, nắm tay nhau thật chặt đi. Gia đình của em Tú. Xin chúc mừng Tú và Tiên. Bây giờ thì chúng ta có thể chia sẻ một vài lời cùng với chương trình. Xin mời gia đình em Tú. Có giải thưởng này thì con rất là vui và con sẽ để dành nó cho việc học của mình. Và con cảm ơn các cô chú đã giúp đỡ và ủng hộ cho con. Và cảm ơn chú hồi nãy ủng hộ cho con và giúp đỡ cho con trong các trò chơi hồi nãy luôn. Và cảm ơn con. Cảm ơn cả nhà. Mẹ, con chút vốn làm ăn rồi, mẹ tính mở rộng mô hình kinh doanh không? Dạ làm chứ. Tôi cũng rất vui, cảm ơn chương trình đã tài trợ những hoàn cảnh khó khăn giống như tôi vậy đó. Tôi rất vui nhờ có số vốn làm ăn, mừng hai đứa nhỏ học hành tôi rất tốt. Dạ. Năm nay là con lớp 9 hả? Nào, hai con ôm lấy mẹ mình đi con. Nào, cả nhà mình ôm nhau nào. Đó, thương mẹ nhiều hơn nghe không? Hãy yêu thương mẹ nhiều hơn. Hãy cùng với mẹ để vượt qua những giông bão trong cuộc sống hai con nhé. Còn lại, gia đình có số thời gian thấp nhất sẽ bước vào vòng trong và gia đình sẽ nhận được 20 triệu là gia đình nào đây? Gia đình nhận được 20 triệu là gia đình của em Hương hay là gia đình em Nhi? Thật ra chúng tôi muốn tất cả gia đình đều có thời gian thấp nhất, thưa quý vị. Nhưng mà đây là một cuộc chơi, một cái thử thách để chúng ta nỗ lực hơn trong cuộc sống. Nên có sự chênh lệch thời gian, không vấn đề gì cả. Vấn đề là chúng ta sau chương trình này chúng ta nỗ lực nhiều hơn nữa là được ha. Xin chúc mừng gia đình chiến thắng với thời gian thấp nhất. Đó là gia đình của em gia đình của em Hương. Chúc mừng. Gia đình em Hương có thời gian là 4 phút 13 giây. Gia đình của em Nhi có thời gian là 4 phút 51 giây. Gia đình anh Nhi sẽ nhận được số tiền thưởng là 20 triệu đồng, cùng với MC Thanh Thảo 5 triệu là 25 triệu đồng. Dạ, xin chúc mừng. Cười nè, hết khóc rồi nè, hết cưng. Cảm giác của gia đình của em Hương thế nào? Mình hãy chia sẻ một chút niềm vui đi. Quá mà mừng muốn khóc luôn. Trời ơi, để có số tiền nuôi 3 đứa cháu được ăn học. Rất cảm ơn mà bên đài truyền hình. Rất cảm ơn. Cảm ơn hai người bạn đồng hành. Dạ. Sao Hương nói gì với mọi người đi con? Dạ con cũng rất cảm ơn cô Hảo và bà chú Hoàng đã hỗ trợ con chơi trò chơi. Con cũng không nghĩ là con là hạng nhất như thế. Ông ngoại, bà ngoại cùng ba cháu ôm nhau đi nào. Thanh Thảo hãy chia sẻ gì với gia đình ngày hôm nay? Dạ, thật sự thì em muốn là lần sau chương trình phải có một cái phép màu, một cái thử thách nào đó mà cả ba gia đình đều được vào vòng rút logo. Tại vì rõ ràng đúng là chúng ta sẽ được sự chia sẻ từ phía cộng đồng, nhưng có một cái yếu tố công bằng, có một chút may mắn ở đây để chúng ta cảm nhận rằng là mọi cái sự đóng góp của mọi người sẽ được chia sẻ đều cho tất cả mọi người. Nên là tuy hôm nay có những gia đình là ít hơn một vài giây, nhưng mà em nghĩ là sau khi chương trình phát sóng thì sự giúp đỡ kết nối từ phía chương trình đến với khán giả, nên là mỗi gia đình đều sẽ có sự giúp đỡ riêng của những khán giả theo dõi chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Thưa quý vị, số tài khoản của mỗi gia đình đang chạy trên màn hình và tôi xin công bố chỉ có số tài khoản duy nhất thôi quý vị nhé, và một trang duy nhất này thôi. Mời gia đình của em Nhi, cảm xúc của mình như thế nào?
Hôm nay nhờ chương trình này mà em được 25 triệu đồng. Trước nhất là cũng cảm ơn chương trình đã tài trợ giúp đỡ, và em Thảo và em Hoàng đã hỗ trợ cho em Nhi. Tôi xin rất là mừng và không biết nói gì hơn. Thì có số tiền này tôi sẽ làm vốn và để nuôi cho đứa cháu tôi đi học tới nơi tới chốn. Vậy ngoại có lời nhắn nhủ nào đến bé Nhi không ạ? Ngoại mong con là sau này sẽ cố gắng và sẽ học thật giỏi. Con cũng nhờ chương trình này mà con được một phần quà này. Thì ngoại không biết nói gì hơn, thôi thì con cố gắng để không phụ mọi lòng mọi người đã giúp đỡ con hôm nay. Dạ. Rồi bé Nhi hứa sao nè con? Hứa gì nào? Dạ con hứa từ đây con sẽ học thật giỏi để không phụ lòng chú Hoàng và cô Thảo để giúp đỡ con, cho con có một số tiền để con đi học. Rồi, cảm ơn con rất giỏi. Nào, đó là niềm vui chung của ba gia đình ngày hôm nay. Chúng ta là một trong những thành viên của đại gia đình Mái Ấm Gia Đình Việt. Chúc cho tất cả chúng ta thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Còn bây giờ, Quyền Linh xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với vòng thử thách đặc biệt dành cho gia đình của em Hương. Bây giờ chúng ta chỉ còn một bước nữa thôi là chúng ta nhận tiền thưởng thôi. Tiền thưởng đó tùy thuộc vào sự cố gắng của cả ba người chơi, cộng thêm một chút yếu tố may mắn nữa. Vâng. Đơn giản, chúng ta sẽ cầm cái vòng này, chúng ta đi tới cái mức định vị đó, chúng ta thảy vào cổ ba con gà, mỗi con gà 5 vòng là xong. Là 15 vòng. Đúng rồi, 15 vòng vô ba con gà là xong. Tức là mỗi người hoàn thành 5 cái vòng. Trước khi thảy con gà đó mình đi 3 vòng đây, mình lấy cái vòng ra mình thảy. Nếu như chúng ta làm trong vòng 1 phút 30 giây thì em Hương sẽ được rút 8 bản logo của chương trình. 8 là hết luôn. Có nhiều rút hết nhiều. Trời, đã. Đã lắm, cái đó mới là nhiều tiền đó. Cố lên con nha. Nếu như mà chúng ta hoàn thành nhiệm vụ trong vòng 2 phút thì em Hương sẽ được 6 bản logo. 6 bản. Nếu 3 phút sẽ được 4 bản. Nếu 3 phút trở lên sẽ được 3 bản. Phải tính là đủ 5 vòng của mỗi người luôn. Ví dụ em xong Đúng rồi rồi là em phải đứng đó cho em. Không, em phụ luôn. Phụ hết. Nói chung là sự kết hợp nha, hỗ trợ lẫn nhau, miễn sao có đủ 15 vòng. 15 vòng thôi. Em hiểu rồi. Hiểu chưa? Thành ra 8 bản, 6 bản, 4 bản hay không là do các bạn. Vâng. Nhưng đừng vượt qua 10 phút. Trời. Nếu qua 10 phút chúng ta không có bản nào hết. Dưới 10 phút được 1 bản. Hiểu chưa? Em hiểu rồi. Sẵn sàng. Bây giờ tôi sẽ kiểm tra đồng hồ. Mời Hương, con đọc đi, số mấy? 0000. 00 nha. Hay. Số mấy? 0000. Thử thách cuối cùng. 3 vòng. Nỗ lực hay không, có nhiều bản logo hay không là do các bạn nha. Cố lên nha con. 3, 2, 1, bắt đầu. Xuất phát. Lấy vòng. Đúng rồi, nhanh lên. Ồ. Cố lên. Cố lên, làm sao gà có vòng là được rồi. Trời ơi. Ráng lên, ráng lên. Cố lên. Trời. Nào hết à. 1 vòng, hay lắm. Vô luôn. Hay lắm luôn. Cố gắng. Mình chạy 3 lần thôi, khỏi quay vòng nữa. Bây giờ mình chỉ có lấy vòng thôi. Bây giờ các bạn chạy 3 vòng rồi, chỉ có lấy vòng thôi. Đúng rồi. Hay lắm Thảo. Chạy lấy vòng về thôi. Hoàng ráng lên Hoàng ơi. Vô. Hay quá Thảo. Không cần chạy về nữa. Lấy đây thôi. Hay quá Thảo ơi.
Ráng lên nào. Nào, chúng ta bây giờ chỉ cần là sao về Hoàng. Hoàng ơi, hay ơi ơi. Em không được vòng nào luôn á. Ráng lên Hoàng ơi. Vô. Trời. Ráng lên Hoàng ơi. Vô. Trời ơi. Trời ơi. Ráng lên Thảo ơi. Vô. Vòng đâu, vòng đâu. Phụ. Cho con cái vòng. Phụ đi. Chú tránh ra. Gì vậy? Hay quá Hoàng ơi. Vô. Vô. Trời ơi. Ráng lên. Ráng lên. Trời ơi. Trời. Yeah. Vô, hay quá. Cố lên con. Còn một vòng nữa. Chưa được. Nào. Vô. Yeah. Hay quá Thảo ơi. Hay quá nào, hãy ôm nhau nào. Wow, ôm vô nào. Tuyệt vời. Mừng quá trời mừng rồi. Rất là mừng luôn. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành được 15 vòng đúng không? Quan trọng bây giờ mình tính bảng thôi. Được mấy bảng đây ha? Đây mấy? 3 phút 01 giây. Như vậy là các bạn đã dành thời gian được 3 phút 1 giây. Chúc mừng gia đình của em Hương sẽ được nhận được 3 bản logo của chương trình. Mái ấm gia đình, ngày mai con sẽ lớn lên. Ngày mai tất cả nó sẽ đổi thay. Ngày mai mọi giông tố trong cuộc đời nó sẽ qua đi. Và bây giờ chúng ta đang có những điều tốt đẹp nhất, hạnh phúc nhất từ chương trình Mái ấm gia đình Việt. Đó là những logo của chương trình. Gia đình sẽ có cơ hội chọn 3 logo. Nào, đầu tiên hãy chọn một bất kỳ logo nào đó để chúng ta xem có may mắn hay không. Bà ngoại chọn trước đi. Con chờ xíu, bà ngoại chọn trước đi nè. Xong rồi tới con cháu rồi. Vợ nhờ khán giả, vợ biết nhờ những khán giả chọn giùm. Dạ tư vấn cho ngoại, không biết là ngoại chọn màu nào. Ở ngoài kêu số 5. Số 5 đi. Rồi ở ngoài kêu số 5 chọn số 5. Chọn số 5. Số 5. Dạ số 5. Số 5 đúng không? Số 5. Rồi rút số 5 đầu tiên. Mời bạn số 5. Hội họp lên em ơi. Số 5. Rồi. Mời bà ngoại ra rút luôn. Ngoại đưa micro ngoại rồi, ok. Số 5. Đầu tiên. Chúng ta có bao nhiêu đây? Ấy. 6 số 0 rồi. 6 số 0 rồi. 6 số 0 rồi. Con Hoa Sen Mái ấm gia đình Việt. 7 số 0 rồi. 7 số 0 rồi. 7 số 0 rồi. Số 1 hay số 2? Số 1 hay số 2? Mẹ ơi, cao lên với tụi con. Rút. 10 triệu đồng. Đầu tiên 10 triệu đồng đem về cho gia đình. Đầu tiên. Rồi bây giờ mời chị Hương. Chị Hương chọn xong đi rồi số 3 cho Út chọn nha. Một màu xanh xanh chấm thêm màu vàng vàng. Cho con chọn đi. Chọn luôn. Chọn luôn. Dạ con chọn màu vàng. 3 màu vàng. Nhà con có 3 chị em. Chọn số 3. Số 3. Số 3. Gì? Chốt đơn. Màu vàng. Số mấy? Một màu xanh xanh chấm thêm màu vàng vàng. Đi ra đó rút với chú nè. Đi ra đó luôn. Ra luôn. Ra luôn con. Thảo đâu? Hoàng đâu? Ra đây luôn. Rồi đây. Phụ cho cháu nào. Con thích kéo cái này ra không? Nhà có 3 chị em. Qua đây con, qua đây đứng đây nè. Đó. Rút số 3. Từ từ kéo từ từ thôi nha con. Bao nhiêu ạ mọi người ơi? Bao nhiêu? Đây là con. 1 số 02, số 03, số 0. Ống nhựa Hoa Sen dẫn nguồn hạnh phúc. 4 số 0 và bây giờ sẽ là số 0 thứ 5, số 6. Số 7. Số trời ơi 60 triệu đồng. 60 triệu đồng đúng không quý vị? 60 triệu đồng. Hoàng ơi. 60 triệu đồng. Chạy đi. Trời ơi, 60 triệu. Trời ơi, hay quá con trai ơi. 60 triệu.
Như vậy là chúng ta có 70 triệu rồi. 70 triệu thưa quý vị. Còn một bảng nữa. Một bảng nữa. Nào bây giờ Hương chọn đi Hương. Một bảng nữa. Mới có 2 bảng thôi. 70 triệu rồi. Tuyệt vời. Cảm xúc của con thế nào? Cảm xúc con rất vui. Rất vui đúng không? Có 70 triệu rồi đó. 70 triệu rồi. Có bao giờ gia đình mình có số tiền vậy chưa con? Chưa. Có chưa con? Dạ chưa. Chưa có đúng không? Cố lên bạn cuối cùng. Mừng muốn khóc luôn đúng không con? Đúng rồi đó. Mọi người cũng mừng muốn khóc luôn. Mình chọn một bảng nữa để đem đến giá trị yêu thương dành cho gia đình. Rồi bây giờ mình chọn một bảng logo cuối cùng đi con. Chú Linh là mặc áo cam nè. Con là con gái không thích màu hồng đúng không? Con đang mặc áo xanh nè. Con chọn màu xanh không? Dạ chọn số 1. Rồi Số con một. chọn số 1. Cuộc đời chỉ có đi đầu thôi con, là số 1. Số 1 chúng ta mới chiến thắng được. Nào. Làm nhẹ cái 50 nè. Cố lên. Ráng lên Hương ơi. Rút ra con Hương. Dạ bây giờ sẽ là 3 số 0 đầu tiên, 3 số 0 đầu tiên rồi. Số 0 thứ tư, số 0 thứ tư. Hoa sen hôm. Và bây giờ sẽ là 5 số 0. Số mấy con? Xây dựng toàn nội thất. 6 số 0 rồi. Ý. Đây. Sao nó nhuyễn cái vậy trời? Số 5 hả? Nè hen. Đừng có 5 triệu. 35 triệu, 35 triệu mọi người ơi. 55 triệu mọi người ơi. 75 triệu. Thôi 55 là em vui rồi. 15 triệu. Ok. 15 Cũng đẹp triệu rồi. đồng. 15 triệu đẹp rồi. Như vậy là chúng ta có số tiền 85 triệu đồng. Cùng với Thanh Thảo 5 triệu đồng là 90 triệu đồng. Yeah! 90 triệu đồng. Con thấy thế nào Hương? Con cảm thấy rất vui. Con thấy rất vui hả? Dạ. Cảm xúc con như thế nào trong ngày hôm nay? Con cũng không biết nữa nhưng mà nó vui. Chú nghĩ rằng con sẽ nhớ mãi giây phút này đó. Dạ. Rồi, ngoại của Hương nói gì? Dạ con tôi rất vui là được mà tham gia chương trình này, được 90 triệu là cũng rất vui, rất cảm ơn chương trình. Có bao giờ Có bao giờ ngoại của Hương có 90 triệu chưa? Không, chưa làm, không có ông bắn cái số ngày có mấy trăm ngàn bạc mà là bây giờ được 90 triệu là rất vui, rất mừng, rất cảm ơn chương trình. Rất cảm ơn đúng không? Dạ. Rồi bây giờ Linh hỗ trợ 10 triệu là chẳng trăm. Dạ. Cảm ơn Hoàng Linh. Thật ra là Linh rất thương 3 đứa bé này. Linh cũng có 2 đứa con nhỏ mà cũng bạc đầu. Thảo cũng vậy, có 2 đứa con nhỏ cũng bạc đầu. Gia đình chúng ta có 3 người con mà mất cha mất mẹ luôn, coi là như vậy rồi. Và tôi nghĩ rằng là tổng cộng ngày hôm nay chúng ta có 100 triệu tròn đó, 100 triệu rất đẹp đó. Và xin chúc mừng cho gia đình ngày hôm nay, chúng ta đã có tròn 100 triệu đồng. Chúc mừng. Mời cả 3 gia đình chúng ta ra nhận giá trị giải thưởng. Xin chúc mừng cả 3 gia đình. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần trao giải thưởng. Xin mời Hoàng Rapper. Dạ, đầu tiên là phần thưởng trị giá 15 triệu đồng đến từ sự cố gắng của gia đình bé Tú và Tiên, cùng với 5 triệu đồng của cô Thanh Thảo và thêm 5 triệu nữa của chú Hoàng Rapper. Tổng cộng con sẽ được 25 triệu đồng. Dạ, bù đắp thêm cho các bé. Dạ. Cảm ơn Hoàng Rapper rất nhiều. Rồi đây là phần quà dành cho gia đình của bé Nhi với bà ngoại và dì Út nữa. Số tiền của chương trình dành tặng là 20 triệu đồng. Cùng với sự hỗ trợ của cô Thảo dành cho con là 5 triệu nữa là 25 triệu nha. Dạ, cảm ơn cô. Rồi. Như vậy là hôm nay 2 gia đình bằng nhau với số tiền của anh Hoàng Rapper cùng với Thanh Thảo gửi tặng là 25 triệu đồng cho mỗi gia đình. Riêng gia đình đặc biệt này, chúng ta cũng thấy rồi đó, 3 đứa nhỏ, ông bà lớn tuổi, bà thì rất là nhiều bệnh, ông thì đi bán vé số, từng tờ vé số như vậy cũng khó, nên cái sự may mắn đó cũng đã đến và cái sự đồng hành của Thanh Thảo cùng với Quỳnh Linh cũng đã đến. 85 triệu đồng của chương trình, 5 triệu của Thanh Thảo và 10 triệu của Quỳnh Linh. Tổng cộng chúng ta sẽ nhận được 100 triệu đồng tiền mặt.
số tiền có chênh lệch nhưng không sao, mỗi số phận có cái sự khó khăn khác nhau và chúng ta hãy yêu thương tất cả mọi gia đình trong cuộc sống này. Mong rằng những cái giá trị dạy thưởng này nó sẽ là chiếc cầu nối, nó là sự chia sẻ yêu thương, nó là những năng lượng tích cực, nó là sự thay đổi trong cuộc sống này, nó sẽ là những điều may mắn nhất dành cho cả ba gia đình ngày hôm nay. Một lần nữa chúc cho cả ba gia đình luôn luôn hạnh phúc, luôn luôn bình an và luôn luôn gặp tất cả mọi điều may mắn trong cuộc sống này. Cảm ơn Hoàng Rapper, cảm ơn Thanh Thảo rất nhiều. Các bạn thật sự xứng đáng với sự yêu thương của mọi người. Ngày hôm nay cũng có một cái cơ duyên để gặp gỡ các gia đình ở đây. Thôi cô Thảo sẽ hỗ trợ thêm cho bé Tú và bé Tiên mỗi tháng 2 triệu đồng, bắt đầu từ tháng 3 cho tới khi tụi con học hết lớp 12. Và hỗ trợ luôn cho bé Nhi, từ bây giờ là con đang học lớp 5 cho tới khi con học hết lớp 12, mỗi tháng 1 triệu đồng cho con nha. Hay quá. Thanh Thảo. Cảm ơn cái tình cảm của Thảo rất là nhiều. Cảm ơn Hoàng rất nhiều. Mỗi gia đình có một điều kiện khác nhau, một sự ủng hộ khác nhau, nhưng tôi trân trọng tất cả những tình cảm đó quý vị. Hãy yêu thương những hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống này. Chúng ta cho đi là nhận lại điều đó. Và tôi tin chắc rằng ngày hôm nay khán giả xem truyền hình cũng sẽ ủng hộ cho cả ba gia đình ngày hôm nay và thêm nhiều gia đình nữa mà chúng tôi đưa lên chương trình quý vị. Chúng tôi xin nhắc lại chỉ có số tài khoản duy nhất của mỗi gia đình đang hiện trên màn hình thôi quý vị nhé. Không còn một trang nào khác, không còn một số tài khoản nào khác cả. Một lần nữa thì chúc mừng chúng ta đã đến với Mái Ấm Gia Đình Việt. Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Mall thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20h30 thứ Tư hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Còn bây giờ thì Thanh Thảo, Hoàng Rapper, cả ba gia đình cùng Quyền Linh xin nói lời chào tạm biệt. Hẹn gặp lại Mái Ấm Gia Đình Việt. Mái ấm gia đình, ngày mai con sẽ lớn lên. Mái ấm gia đình, viên nguyên con không thể quên. Mái ấm gia đình yêu thiêng liêng, nhạc sinh thành mãi trong tim. Hãy tin con mà, từ nay con bình yên. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình, mái ấm gia đình. Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Ngày mai con sẽ lớn lên. Mái ấm gia đình, viện nguyên con không